Ok, xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn 3 con camera giá rẻ của cái hãng Ezvid. Thì 3 con camera này nó chỉ có giá khoảng trên dưới 500.000 đồng thôi, tùy từng số bán. Trong đó một con là con C6N, có thể là quay quét lên xuống. Còn hai con còn lại C1CB và C1T thì hai con này nó sẽ không tự động quay quét được, mà nó sẽ đặt ở cố định một cái góc nào đấy. Nhưng đổi lại thì các bạn nhìn thấy này, nó nhỏ gọn hơn rất nhiều so với con C6N. Và hôm nay mình cùng các bạn sẽ xem chúng ta nên chọn mua con camera nào phù hợp với cái mục đích sử dụng trong gia đình của chúng ta. Bởi vì ba con này giá nó sàn sàn như nhau thôi. Rồi, chúng ta hãy cùng bắt đầu video. Rồi, đầu tiên chúng ta sẽ xem về cái diện mạo của con 6CN trước này. Các bạn có thể nhìn thấy đây là cái con C6N. Thì con C6N này các bạn nhìn thấy nó bạc màu theo thời gian. Mình dùng cũng khá lâu rồi, được cũng khoảng hơn 3 năm rồi đấy các bạn ạ. Thì cái diện mạo của con C6N này thì các bạn nhìn thấy nó thiết kế nó gần giống như một cái con mắt của con cú mèo. Và giữa của nó là một cái mắt camera này. Trên dưới là cái đèn hồng ngoại này. Chỗ này là cái lỗ mic này, mic đàm thoại này. Và cái đây là cái đèn trạng thái này. Và cái con này thì có thể là quay quét được lên xuống này. Chúng ta có thể điều khiển thông qua điện thoại này. Dưới thì nó có một cái khe cắm thẻ nhớ này. Và có cái nút reset ở đây. Bên hông của nó thì các bạn nhìn thấy là nó không có gì. Ở dưới đây thì nó sẽ có một cái lỗ này là lỗ loa này. Còn ở phía dưới cùng nó là một cái jack cắm mạng LAN. Thì con C6N có thể là dùng mạng LAN để chúng ta cắm được. Và có một cái jack micro USB để chúng ta cắm cấp nguồn cho con C6N này. Đấy là cái giao diện của con C6N. Tiếp theo chúng ta sẽ đến cái diện mạo của con C1CB các bạn nhé. Thì đây các bạn nhìn thấy con C1CB đây nó khá nhỏ gọn hơn so với con C6N đúng không ạ? Các bạn nhìn thấy nó khá nhỏ luôn. Và chúng ta cũng có thể là quay các góc được. Thì các bạn nhìn thấy này, C1CB thì thực ra cái kiểu thiết kế này thì mình cũng không thích lắm. Đấy là cá nhân của mình thôi, cũng tùy từng người. Thì ở đây nó sẽ có một con mắt camera này, một cái lỗ mic để đàm thoại này. Và hai cái đèn hồng ngoại nó sẽ nằm ở bên trong. Và một cái đèn trạng thái ở đây. Còn đằng sau của nó thì đây là một cái loa để đàm thoại này. Khe cắm thẻ nhớ này. Dưới thì có một cái jack micro USB để chúng ta cấp nguồn. Phía đây nó có một cái nút reset. Như vậy với cái thiết kế nhỏ gọn này thì nó sẽ không có cái jack cắm mạng LAN các bạn nhé. Các bạn có thể là điều chỉnh các cái góc cố định. Và con C1CB này thì nó sẽ không tự động quay quét được, mà chúng ta sẽ phải điều chỉnh một cái góc nào đó, xong đó chúng ta sẽ bật cố định lại. Còn đây nó là con C1T thì căn bản thì nó cũng tương tự như cái con C1CB này thôi. Thế nhưng mà cái diện mạo của nó hơi khác một chút. Thì các bạn nhìn thấy đây, cái này nó cũng có thể là điều chỉnh các góc, nhưng mà nó điều chỉnh bằng cái khớp này, nó đó, xoay này. Mình thích cái kiểu nó điều chỉnh của con C1C này thì nó dễ điều chỉnh hơn. Cái con C1T này thì các bạn nhìn thấy này, cũng gồm có một mắt camera. Thì mắt camera này là cái mắt camera góc rộng này. Dưới có một cái lỗ mic này, hai đèn hồng ngoại hai bên này. Và đây, chỗ này nó sẽ có một cái đèn báo trạng thái này. Đằng sau thì cũng tương tự C1CB là một cái loa. Bên hông là khe cắm thẻ nhớ. Ở phía dưới đây nó là một cái jack micro USB để chúng ta cấp nguồn vào đây. Và cũng tương tự như con C1CB này thì con này cũng không có cái jack cắm mạng LAN. Thì cái diện mạo nó như vậy. Nếu như bạn nào mà chọn tiêu chí theo diện mạo thì các bạn thấy con nào đẹp mà phải theo cái ý mình thì các bạn chọn. Thì mình sẽ so sánh về cái góc nhìn của ba con các bạn nhé. Đầu tiên thì góc nhìn của cái con C6N nó là cái góc nhìn hẹp nhất. Nó chỉ khoảng 80 độ thôi. Các bạn nhìn thấy đây, đây là cái góc nhìn của con C6N các bạn nhé. Cái góc nhìn của con C1CB thì nó sẽ rộng hơn một chút. Thì các bạn nhìn thấy nó rộng hơn cái con C6N đúng không ạ? Và cái góc nhìn của cái con C1T là cái góc mà rộng nhất. Nó bao quát rộng hơn cả cái góc nhìn của cái con C1CB. Tất nhiên là khi mà nó nhìn với cái góc rộng như này thì các bạn để ý là ở các cái viền của nó thì cái hình ảnh nó bị bo cong lại. Về hình ảnh thì mình thấy rằng ba cái con này thì chất lượng nó cũng kiểu xem như nhau. Với hình ảnh ban ngày thì con C1CB và C1T thì mình thấy chất lượng hình ảnh của nó cũng tương đối và nó cũng xem với nhau.
Cái màu của nó thì mình thấy nó nhạt hơn so với màu của cái con C6N. Đối với con C6N thì chất lượng hình ảnh ban ngày mình thấy nó đậm màu và nó kiểu như là cái màu sắc nó sặc sỡ hơn một chút. Còn về ban đêm thì ba con này đều có cảm biến là 2 megapixel. Nhưng mà mình thấy rằng là có vẻ như là con C1CB và con C1T cái hình ảnh về ban đêm mình thấy nó có vẻ như sắc nét hơn. Còn con C6N thì hình ảnh nó kiểu nó hơi mờ mờ một chút. Ok, bây giờ mình sẽ test cái khả năng đàm thoại hai chiều của cái con CT1 này các bạn nhé. Để chúng ta sẽ xem cái chất lượng đàm thoại hai chiều như thế nào. Thì các bạn cũng sẽ cần vào cái phần mềm Ezravit và các bạn sẽ mở cái CT1 lên. Và các bạn sẽ vào cái mục đàm thoại. Rồi, ok. Alo. Alo 124. Alo. Alo. Mình thấy là loa cũng khá rõ ràng này các bạn ạ. Rõ ràng. To ở mức vừa phải thôi, chứ không hẳn là to lắm nhưng mà đủ trong các cái gian phòng để chúng ta có thể nghe được. Alo. Như vậy là đàm thoại đây. Mình để gần mic với nhau hai cái nhưng mà không có cái độ vang vọng hoặc là hú đít mấy nhau. Nó có hoặc là nếu nó có thì nó ít lắm. Alo. Tiếp theo mình sẽ test cái đàm thoại hai chiều của cái con C1CT này các bạn nhé. Chúng ta bật cái đàm thoại lên. Alo. Alo 124. Alo. Alo 124 567 810. Alo. Alo lô. Thì mình thấy là cái âm thanh cũng khá rõ ràng đấy. Nói chung là về cái chức năng đàm thoại hai chiều của cái con C1C này thì cũng ok, cũng không đến nỗi nào phải chê. Mặc dù nó chưa xuất sắc lắm nhưng mà cũng không phải chê cái gì cả. Có thể là đàm thoại được rồi. Nhưng mà có vẻ như là cái độ khử vang vọng nó không tốt bằng cái con C1T này các bạn ạ. Mình vẫn thấy có cái độ vang vọng của cái con C1C này. Rồi tiếp theo mình sẽ test cái khả năng đàm thoại hai chiều của con C6N các bạn nha. Chúng ta cũng bật lên. Alo. Alo 124. Alo. Alo. Cái khả năng đàm thoại hai chiều của con C6N này mình thấy nó kém hơn hẳn hai con này các bạn ạ. Nó có cái độ vang vọng này cứ ríu rít này mới để gần như này. Rất chi là khó chịu luôn. Mình giảm âm thanh đi. Đấy, các bạn thấy nó vẫn có cái độ vang vọng. Nhưng mà hai cái con C1CB và cái con C1T này nó không có hiện tượng đấy. Nhưng mà cái này nó vang vọng quá. Không biết cái phiên bản mới của con C6N này nó có tốt hơn không. Bởi vì thực tế thì cái con C6N này là cái con mà phiên bản cũng cũ rồi. Nhưng mà cái độ bền của nó thì phải nói là rất chi là ok. Mình dùng đến bây giờ cũng phải hơn 3 năm rồi. Rất chi là tốt, rất bền. Mỗi tội là cái đàm thoại hai chiều nếu mà chúng ta để gần này thì nó có độ vang vọng vậy thôi. Nhưng mà nếu mà chúng ta lắp ở xa, lắp ở quê với liên hệ lên thành phố thì mình thấy nó không có cái độ vang vọng đâu. Ok, bây giờ mình sẽ tổng kết lại là xem với ba con này với cái giá tiền nó sàng như nhau trên dưới 500.000 đồng thì chúng ta sẽ nên sử dụng con nào phù hợp với mục đích gia đình của chúng ta các bạn nhé. Thì nếu như mà gia đình của chúng ta cần một cái camera mà nhỏ gọn và chúng ta chỉ cần lắp cố định một chỗ thôi, tức là cố định một cái khung hình để chúng ta quan sát thôi, thì chúng ta nên lựa chọn C1C hoặc là C1T này. Hai con này đều được, các bạn đều có thể chọn hai con này được. Các bạn muốn chọn khung hình rộng hơn thì C1T này nó sẽ rộng hơn. Còn C1C này nó cũng là rộng rồi, bởi vì nó 100 độ có nghĩa là nó lớn hơn một cái góc vuông rồi. Thì thông thường cái góc tường của nhà chúng ta và camera cũng hay để ở các góc tường đúng không ạ? Thì góc tường nó chỉ là 90 độ như này thôi. Mà cái này nó lên đến hơn 100 độ thì thoải mái quan sát các bạn nhé. Và chúng ta sẽ quan sát được cố định ở cái vị trí đấy. Còn đối với gia đình nào mà chúng ta lắp đặt mà chúng ta quan sát với cái góc nó hẹp và chúng ta muốn được rằng là từ xa chúng ta có thể là điều chỉnh được các cái góc quay của camera. Chúng ta có thể là quay quét, tức là cái góc nhìn của camera này mình muốn là chủ động nó rộng hơn. Ví dụ hôm nay mình quay góc này, hôm sau lại quay góc khác,
Đó, thì chúng ta nên mua cái con C6N này, bởi vì nó có tính năng là có thể là tự động điều chỉnh quay lên, quay xuống, quay ngang, quay trái được. Nó rất chi là tiện dụng khi mà chúng ta sử dụng điện thoại hoặc là chúng ta ở bất kỳ đâu, chúng ta có thể là quay cái mắt camera, nó sẽ quay quét được. Tuy nhiên với cái việc nó quay quét được như vậy, nhưng đổi lại cái góc nhìn cố định của nó thì nó tương đối hẹp, nó chỉ khoảng 80 độ hoặc trên dưới 80 độ thôi, tức là nó chưa được bằng một cái góc vuông. Do đó là cái góc quan sát của nó khá hẹp. Nếu như mà gia đình nào mà các bạn cảm thấy là cái góc quan sát của con camera này nó khoảng 80 độ mà nó vẫn quan sát được hết những cái mà mình cần quan sát, ví dụ nhà của mình nó cái tường nó hẹp, nó khoảng 2 mét chẳng hạn, đó, hai bên tường nó 2 mét mà chúng ta muốn quan sát thì chúng ta vẫn có thể sử dụng con này được, để chúng ta có thể quay quét các cái vị trí mà chúng ta cần. Còn bình thường thì chúng ta để im một vị trí nó vẫn có thể là quan sát được hết cả cái tòa nhà. Nhưng nếu như mà chúng ta cần một cái khoảng không gian rộng mà nó bao quát rộng và nó luôn luôn ghi hình cái khoảng không gian đấy, thì chúng ta nên sử dụng các cái camera góc rộng như này. Rồi, tóm lại thì cũng tùy theo cái mục đích sử dụng thôi. Các bạn có thể sử dụng một trong 3 con này đều được hết, bởi vì giá tiền của nó tương đương với nhau. Hình ảnh thì mình thấy là chất lượng nó cũng xem nhau thôi, chứ nó cũng không hơn nhau nhiều đâu. Con này thì có ưu điểm này, con kia có ưu điểm kia, nên là tùy mục đích sử dụng của các bạn mà các bạn sử dụng cho nó phù hợp. Rồi, hy vọng với cái video rồi sẽ giúp ích cho các bạn lựa chọn cho gia đình mình một chiếc camera phù hợp. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong các video sau.